see the effects in a short while. I will explain you more about the skeletal and dental effects of the radiopalatal expander. Then the patient here coming to the age of 18 years. Yeah. Bệnh nhân này thì là bệnh nhân 18 tuổi. So you see, she really developed well without any further treatment. So she was just followed up with first with the orthodontics and then with the removable plate. Bệnh nhân này là chính là cái bệnh nhân lúc đầu chúng ta đã điều trị và đã có cái cơ bản điều trị tốt như thế này. So there was no actually need for additional fixed appliance treatment. So now let's talk about the radiopalatal expander more into detail. Đây là những cái chi tiết của cái khí cụ ốc trong nhanh. You see, basically it's a screw mechanism that will expand the upper arch with very high forces. Cái khí ốc này nó có tác dụng là tạo ra một cái lực nong khá là mạnh. So actually you have effects all over the, I would say, the maxillofacial skeleton of the patient. You see, many sutures will be involved by this type of appliance. Chúng ta biết rằng là cái xương hàm trên thì nó có rất nhiều khớp và nó khi mà sử dụng khí cụ này nó sẽ làm thay đổi nhiều những cái khớp này. Nó không phải chỉ thay đổi một khớp mà nó sẽ thay đổi nhiều khớp. You have an overall expansion which goes up to the nose, to the nasal bone, actually. Yeah. Khi sử dụng khí cụ nông nhanh thì nó sẽ làm thay đổi cả cái khớp sọ trán mũi. And many authors, claim that you have this type of expansion on the horizontal plane. It's like a V type of expansion. Và cái bất cân xứng theo chiều trước sau theo hình chữ V thì chúng ta đã sử dụng cái khí cụ này, chúng ta đã giải quyết được. Depending on how young or how old is the suture, the palatal suture of the patient. Cái đường này nó sẽ được nâng rộng theo cái hình chữ V như này và nó phụ thuộc vào cái lứa tuổi vì cái mức độ của cái khớp nó liền. So you see, on the horizontal plane you get this type of opening effect, like a V. Khi chúng ta sử dụng khí cụ nông nhanh thì chúng ta sẽ tạo được cái hình chữ V như thế này. But also on the frontal plane you do get a kind of V expansion. Khi chúng ta nhìn cái trên cái phía sọ thì chúng ta thấy có cái hình chữ V như thế này. So it goes very high, as you see, nearly at the level of the nasal bone. Và cái khung khớp mũi trán thì nó cũng sẽ được nâng. And also there is this lowering of the maxilla. So the maxilla comes slightly forward and slightly down. Và nó sẽ tác động làm cho cái xương hàm trên nó dịch chuyển xuống dưới và mở ra trước một chút. Okay. Dentally, you will have the classical presence of a diastema between the central incisors. Chúng ta sẽ thấy rằng có cái khe thưa giữa hai cái răng cửa sau vòng 3 đến 5 ngày. And also some tipping of the posteriors. Yeah, so there is tipping anyway, even with radiopalatal expansion. Có cái hiện tượng là cái răng hàm nó sẽ bị nghiêng ra theo chiều má. And among the other effects, as we said, you will improve the nasal breathing. Và chúng ta sẽ có những cái tác động khác như nó sẽ làm thay đổi cái chức năng mũi, cải thiện cái chức năng thở. A better ear function has been reported. Và nó cũng sẽ là cải thiện những cái chức năng nghe. Yeah, this is the classical diastema, which is a sign of the actual expansion. Chúng ta nhìn thấy đây là cái khe thưa do cái tác động của khí cụ động không nhanh. Yeah, normally this appears already after 3 to 5 days. Cái tác động này nó sẽ xuất hiện sau khoảng từ 3 đến 5 ngày. Concerning, the question whether the maxillary contraction or the oral breathing is the cause or the consequence, we don't know. I mean, it's like, the story about the chicken and the egg. Who comes first here? Ở đây chúng ta thấy rằng là cái hiện tượng cái xương hàm trên mà nó bị co nhỏ lại thì nó sẽ dẫn tới ảnh hưởng
về vấn đề về thở. Nó cũng giống như là cái gà và trứng. So let's start with some examples treated by the hyoids, which is the most popular screw type we have on the market. Và đây là cái khí cụ long lanh hai đó. And we start with this classical class 2 patient, very convex profile. Bạn khớp cắn loại 2, khớp cắn sâu. Và Yes. cái mặt nghiêng thì là cong đồi. You see, he has a very narrow maxilla posteriorly. Chúng ta thấy là có cái khớp cắn hẹp hàm trên. And a very large overjet. Có cái cắn chéo, cắn theo chiều trước sau bị tăng độ cắn chiều tăng. So we have to correct not only the class 2 malocclusion, but also the very narrow maxilla. Như vậy là chúng ta sẽ cần phải điều chỉnh cái chiều hẹp của cái chiều ngang. So first of all, we have to expand the upper arch. Đầu tiên chúng ta sẽ phải nâng rộng cái hàm trên. And then the second step will be the surgical correction. Sau đó chúng ta sẽ điều chỉnh theo chiều trước sau. So first, we started with the radial palatal expander. Chúng tôi sẽ sử dụng cái khí cụ ốc long nhanh. And you see the patient after the expansion. Now we have a very good diameter for the upper jaw. Sau khi sử dụng ốc long nhanh, chúng ta đã thấy rằng là đã khá là cái khớp cắn được điều chỉnh khá là tốt. We continue the treatment with the headgear. Chúng ta sẽ tiếp tục điều trị với So headgear. we corrected very well the class 2 malocclusion. Và chúng ta điều chỉnh cái khớp cắn loại 2. And then the patient was followed up, you see, with a kind of modified transpalatal bar. Chúng ta sẽ giữ ở đây bằng cái khí cụ cung hậu cái cải tiến. And a lip bumper for the lower jaw. Và sử dụng cái khí cụ lip bumper ở hàm dưới. Until it was time for a short fixed appliance treatment. Chúng ta sử dụng tới 6 cái khí cụ. So here you see the final outcome. I think was a very nice result. Và chúng ta thấy là cái kết quả điều trị là khá là tốt. So we corrected both the transverse and sagittal problem. Chúng ta đã điều chỉnh được cả cái mất cân xứng theo chiều ngang và chiều trước sau. Yeah, you see the comparison before after treatment. Chúng ta sẽ so sánh cái kết quả điều trị trước và sau, chúng ta đã thấy là có sự thay đổi. And yes, some other pictures before and after. Đây là trước và sau. Okay, so remember, first you expand, then you treat the sagittal problem. Chúng ta cần phải nhớ là phải điều chỉnh cái chiều ngang, sau đó là chiều trước sau. This is a very, I would say, challenging case of a high-angle patient, long face, as you see. Và đây là một ca thì khá là thách thức với cái sai khớp cắn theo chiều trước sau, cũng như là cái bệnh nhân có cái góc hàm dưới mở. So she has all the signs of the adenoid phase. You see the nose is very small. Chúng ta thấy là cái mũi của bệnh nhân đây là khá là hẹp. She has dry lips. Và cái môi thì khô. She looks tired. Maybe she doesn't sleep well at night. Mắt thì nhìn có vẻ là không ngủ được. Because she normally breathes through the mouth. Cái đây là cái khuôn mặt của những bệnh nhân có cái thở miệng. So it's quite a severe class 2 open bite. Bệnh nhân có cái khớp cắn loại 2 nặng với cái khớp cắn sâu. And unfortunately, the patient does not cooperate much. You know, she's a little bit slow with her brain. So Bệnh nhân này cái hợp tác thì kém, bởi vì bệnh nhân có cái sự kém phát triển về mặt trí tuệ. her mother really had to help her a lot during the treatment. Mẹ cô ấy đã giúp cô ấy rất nhiều trong quá trình điều trị. And you see how small is the maxilla here, very, very narrow. Chúng ta thấy rằng là cái hàm trên rất là hẹp. It could be that due to the oral breathing problem, the maxilla didn't develop much. Okay, so Khi mà bệnh nhân có cái vấn đề về về đường thở thì nó sẽ làm cho cái xương hàm trên rất we là have hẹp. a large overjet with the dental deep bite. Ở đây chúng ta thấy có cái khớp cắn loại sâu.
với cái răng cắn vào cái họng. Here you see the severe class 2 malocclusion. So what to do here? Chúng ta sẽ làm gì đây? I think it's a good indication for using the radial palatal expander. Chúng ta nên sử dụng khí của ống long nhanh. First, because of the skeletal problem, we have very small maxilla. Bởi vì là bệnh nhân có cái vấn đề về xương do gây ra cái sai khớp cắn theo chiều ngang. Because of the oral breathing, we want to improve the function through the nose. Và khi sử dụng khí của ống long nhanh thì chúng tôi cũng muốn là cải thiện cái chức năng thở của mũi. In the mandible as well, there is some lack of space, so we have to develop this mandibular arch. Ở đây cái hàm dưới thì còn nhiều khoảng và bệnh nhân vẫn đang tăng trưởng. So you see, this is the radial palatal expander, which was designed by my technician for this girl. Và đây là cái khí cụ ống long nhanh đã được thiết kế bởi cái kỹ thuật viên của tôi. You see, Foresteden is very good with screws as well, so I normally use their screws for this type of problems, to get at least 10 or 12 millimeters of expansion. Cái ống long của cái hãng Foresteden này thì rất là tốt, trong lượng nong có thể tạo ra được tới 10 mm. In the mandible, we use the lip bumper to develop some space in the lower jaw. Ở hàm dưới chúng tôi sử dụng khí cụ lip bumper để chặn. You see, the screw is fully opened. Và đây là cái kết quả nong. Cooperation was quite good also with the lip bumper. Chúng tôi kết hợp với khí cụ lip bumper ở hàm dưới. So she managed to develop space enough for the eruption of all the permanent teeth. Và vẫn còn cái tạo ra được những cái khoảng, nhờ nó lip bumper này đã tạo ra được những cái khoảng để cho cái các răng hàm dưới vẫn đang tiếp tục mọc lên. So these are the pictures after the interceptive treatment. Đây là cái điều trị phòng ngừa. And I think it's still a good result, just with the radial palatal expander and lip bumper. Với cái điều trị phòng ngừa này thì chúng ta đã thấy kết quả điều trị khá là tốt. So then, together with the mother, we decided to make a very short fixed appliance treatment. Và mẹ đã đạt được cùng với mẹ thì đã là tiết kiệm được cái thời gian đeo cái hàm khí cụ cố định vào hàm. And we came to this final result. Yeah, she's still very long, very long. Và đây là cái kết quả điều trị, chúng ta thấy là bệnh nhân có cái khuôn mặt rất là dài. I think she got a very important improvement compared to the initial situation. Và bệnh nhân đã có cái tình trạng cải thiện rất nhiều so với lúc ban đầu. So we corrected both the transverse and the sagittal problem. Và đã giải quyết được các cái vấn đề theo chiều ngang cũng như là chiều trước sau. This was the comparison of the smile before after treatment. Chúng ta thấy là trước và sau điều trị đã có cái sự thay đổi như nào. You see the profile before after. Of course, she's still very long in the face. Ở mặt nghiêng thì chúng ta thấy rằng là đã thay đổi nhiều, tuy nhiên là bệnh nhân vẫn có cái kiểu mặt dài, cái góc mặt dưới mở. You see the nice development of the, I would say, skeletal base and also the dentoalveolar component here. Yeah, we got a very, very nice improvement. Ở đây chúng ta đã thấy là có cái sự cải thiện cả về xương cũng như là về xương hàm răng. Yeah, so very good cooperation, especially thanks to the mother. The mother was really helping a lot. Ở đây chúng tôi đã phải cảm ơn cái sự giúp đỡ của người mẹ. Người mẹ đã giúp cho bệnh nhân rất nhiều trong vấn đề hợp tác đeo khí cụ. This is nice to see. You see the development we have, especially here in the anterior area of the maxilla. Và rõ ràng là ở đây chúng ta đã cải thiện rất nhiều cái vùng phía trước, đã mở rộng ra nhiều. We know that radial palatal expanders are also used in class 3 malocclusions. Chúng ta cũng biết rằng cái khí cụ ống long nhanh có thể sử dụng trong trường hợp bệnh nhân khớp cắn loại 3. And you see, this is a Chinese girl who was adopted by a European family.
Đây là một cái cô bé người Trung Quốc được nhận là con nuôi. So she had a class 3 malocclusion. Bệnh nhân có cái sách khớp loại 3 a very narrow maxilla. hẹp hàm trên. So first of all, we started with the radial palatal expander. Đầu tiên thì chúng ta sẽ điều trị với cái khí cụ âm long nhanh. And after the expansion, then we use the face mask for the class 3 treatment. Sau khi kết hợp với cái khí cụ viết mát và âm long nhanh. Yeah, so in this case, you see, it might help as well the management of a class 3 malocclusion. Chúng ta đã có kết quả điều trị khá là tốt. Well, this is after the about 1.5 year treatment with the face mask. Sau khoảng 1 năm rưỡi điều trị cùng với khí cụ viết mát và âm So long nhanh. she got improvement, also sagittally. Cô ấy đã có cái sự thay đổi theo chiều trước sau. You see, we leave the radial palatal expander as a passive appliance afterwards. Ở đây chúng tôi vẫn duy trì cái khí cụ của âm long nhanh như một cách thụ động. And then we decided to finish the treatment with fixed appliances. Và đây là chúng ta đã đeo khí cụ cố định hai hàm. But leaving the patient slightly in a class 2 occlusion. Yeah? Don't over-treat the patient to a class 1. So it's good to leave a slight class 2 tendency, yeah? Because she was class 3. Okay? Đối với trường hợp là khớp cắn loại 2 thì chúng ta không nên cần để điều trị quá mức, nhưng mà đối với khớp cắn loại 3 chúng ta cần để điều trị quá một chút. So the final result was, I think, very good. Đây chúng ta thấy rằng là cái kết quả điều trị khá là Nice tốt. face profile, smile, Nụ cười cũng đẹp và mặt nhìn ghi good cũng đẹp. occlusion. Yeah? Và khớp cắn thì tốt. You see, slight class 2, very, very mild class 2 tendency. Hơi có một chút cái khớp cắn loại 2 ở răng. And the question is, what to do then for retention afterwards? Yeah? So she was very proud, you see, after treatment, showing her face mask. Cô ấy rất là tự hào với cái khí cụ viết mát mà cô ấy đã đeo. So I gave her this kind of Frankel 3 appliance for retention. Và tôi sử dụng khí cụ Frankel để điều trị duy trì. It's like an active retainer. Nó Active cái khí retainer. cụ duy trì nhưng mà nó có cái sự tác động. So what you try to do is to stimulate the maxilla, Nó có tác động là nó sẽ kích thích một chút cái xương hàm trên anterior direction, yeah, ở phía trước, and the opposite for the mandible, yeah. và ở điều cái xương hàm dưới nó cũng có tác dụng làm chặn cái sự phát triển xương hàm dưới. Avoid, any excessive growth Nó of the không làm mandible. cho cái xương hàm dưới nó phát triển quá. It's working very well, I think, especially for this type of malocclusions, class 3 malocclusions, yeah. Và chúng ta thấy rằng là từ cái khớp cắn loại 3 chúng ta đã có cái khớp cắn loại 1. So now she's 18 Bây giờ years cô ấy of đã 18 age, tuổi so nearly end of growth, I would say. và đã kết thúc cái sự tăng trưởng. And you see very, very good, stable occlusion. Và xin lỗi là cô đã gần kết thúc sự tăng trưởng của mình. We have to know, of course, that the radial palatal expander does not work after the end of growth. So we have to use a different approach with the help of orthodonic surgery. Với cái khí cụ âm long nhanh này thì chúng ta đã tác động thay đổi được cái khớp cắn của bệnh nhân. Và khi mà cái đường khớp nó vẫn còn chưa đóng hoàn toàn, tức là bệnh nhân vẫn còn đang trong giai đoạn tăng trưởng. One very popular method for these patients will be the surgically assisted radial palatal Đối expander. với trường hợp mà bệnh nhân đã hết tăng trưởng thì chúng ta phải sử dụng cái khí cụ âm long, để sử dụng khí cụ để sử dụng phương pháp phẫu thuật. This is like a distraction osteogenesis, yeah? Meaning you have a radial palatal expander helped by a Lefort-1 osteotomy. Ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng phương pháp phẫu thuật và kết hợp với âm long nhanh, tức là sử dụng âm long nhanh nhưng phải có sự hỗ trợ của phẫu thuật thì mới làm rộng được theo So chiều. it's like you are loosening the resistance of the maxillary arch, maxillary bone. Và cái đường cắt sẽ làm Lefort-1 thì sẽ làm cho cái xương hàm trên nó được mở rộng. So
So you see, these are the cuts made by the surgeon. Đây là cái đường cắt. And then, after surgery, or even during surgery, you can start activating the expansion screw. Và sau đó thì so you see, trong quá trình phẫu thuật hoặc là ngay sau khi phẫu thuật thì chúng ta sẽ sử dụng cái khí cụ để tiến hành năm ngay, nhanh. The diastema should appear as well in these patients who are out of growth. Ở đây thì là bệnh nhân đã được năm ngay trong quá trình phẫu thuật. So let's see here. Yeah, you see the diastema even with the suture still on. Yeah? You get this nice opening with the activation of the expansion screw. Và ở đây thì các bạn nhìn thấy những cái đường chỉ khâu và cái đường khớp đã được mở. Let's see one example. This is a very young patient. Đây là trường hợp bệnh nhân khe hở môi. With the cleft, yeah. Class 2, long face. Khớp cắn loại 2. And you see the cleft here. Khớp cắn loại 3 và có cái hàm trên. A very narrow maxilla, but almost no teeth here for anchorage. Okay. Ở đây chúng ta thấy là có cái hẹp hàm trên. So at that time we didn't have mini implants on the market as we have today. So we had to develop, to fabricate a very particular type of radial palatal expander. Giai đoạn này thì không có cái sự vẫn chưa áp dụng đến mini screw. So we had this primary teeth involved with some casts. Vì vậy để mở rộng ra chúng tôi đã phải thiết kế cái hàm như thế này. And this was the appliance you see to expand the upper jaw. Và chúng tôi đã nâng rộng được cái hàm trên đây. And now you see some expansion taking place. Hàm trên đã được nâng rộng theo chiều ngang. Yeah. But the patient came back after many years. Now you see she's grown up, she's 24, and she still has a crossbite. So there was a relapse in the treatment. Ở đây thì sau rất nhiều năm điều trị, bệnh nhân hết đặc trưởng nhưng chúng ta thấy là có cái sự tái phát ở một bên. You see she got an implant here. Cô ấy đã có cái implant ở vùng răng 22. Unfortunately, there was a relapse, you see. Rất là tiếc là đã có cái khớp cắn chéo do tái phát. We have again a crossbite. Và có cái khớp cắn chéo. And it's a little bit too late to just use again the radial palatal expander. So we decided to use it with the help of orthodontic surgery. Và chúng ta không thể sử dụng cái lưỡi ốc non em bình thường mà chúng ta phải kết hợp với cả phẫu thuật. So you see, after the surgically assisted radial palatal expander, we had the correction of the crossbite. Sau khi kết hợp với cả phẫu thuật để nâng rộng cái hàm trên cùng với ốc non nhanh thì chúng ta đã có cái điều trị cái khớp cắn chéo ở phía bên tay trái. So this is very similar to the destruction osteogenesis procedure. And you could also use this for the mandible if you want to have some expansion of the mandible. The problem is the mandible has no sutures. There are no sutures. Yeah? Ở đây thì cái sử dụng khí cụ kéo giãn cái xương hàm, cái kéo giãn cái xương hàm giống như là tức là được bắt fit vào trong cái xương hàm dưới để làm nâng rộng cái xương, kéo cho cái xương hàm dưới nó dài ra. So let me show you this example. A patient who is at the end of growth. Bệnh nhân này đã kết thúc cái tăng trưởng của mình rồi. Is a class 2 short face, deep bite. Bệnh nhân có khớp cắn loại 2 và cái khớp cắn sâu. Very short. Yeah? Cái hàm dưới đùi. Convex profile. Có cái mặt kia là cong đùi. So the question was, shall we try to use a Herbst appliance or something similar to the Herbst appliance?
Câu hỏi đặt ra là các bạn có sử dụng khí hô hấp để đưa cái xương hàm dưới mình ra trước không? Or shall we do orthodontic surgery here? Hay là bạn sẽ phải phẫu thuật? The parents are both medical doctors, yeah? Bệnh nhân đã đến và hỏi rất nhiều bác sĩ. So they decided together with the child to go for orthodontic surgery. Yeah? Và họ quyết định là sẽ phải phẫu thuật. Class 2, large overjet deep bite. Khớp cắn loại 2 với cắn sâu. And we have a traumatic occlusion here, so the lower incisors are biting into the palate. You see that? Vâng, khớp cắn sâu đến là cái răng cửa dưới nó cắn vào cái nền của cái hàm ếch. So we have a traumatic contact there. Và gây ra cái sang chấn ở vòng miệng như thế này. So this has to be eliminated, has to be correct. Yeah? Chúng ta cần phải loại bỏ những cái vấn đề này. And you understand that we must also expand the upper arch. Chúng ta thấy rằng có cái hẹp hàm trên và chúng ta cần phải giải quyết cái hẹp hàm trên. Advancing the mandible surgically. Đồng thời chúng ta cũng phải đưa cái xương hàm dưới ra trước. Okay. Well, the next question was how to decompensate the mandibular incisors. Ở đây là có cái sự bù trừ của cái răng hàm dưới ngửa ra trước, và câu hỏi đặt ra là chúng ta làm thế nào để chúng ta giải quyết được cái sự bù trừ này. Mandibular incisors are proclined. Răng cửa hàm dưới rất là thẳng ra trước. The surgeon wants me to decompensate them, meaning to tip them lingually. Yeah? Lingually. Bác sĩ phẫu thuật nói rằng là chúng ta sẽ cần phải giải quyết cái bù trừ răng này. Chúng ta sẽ phải dựng lại cái răng cửa dưới. So one option would be to extract 2 premolars in the mandible. Giải pháp đầu tiên là chúng ta sẽ nhổ răng. Maybe the second premolars would be a good idea. Có thể là nhổ răng hàm nhỏ thứ hai để dựng cái răng cửa. The parents were against extractions. Yeah, we call them like ecologic patients, meaning you cannot extract. Yeah, because the tooth is part of your body, so you cannot extract the tooth. Yeah, according to them. Bố mẹ bệnh nhân thì lại không muốn là nhổ răng. So, as I couldn't perform any extraction, we decided to try the destruction osteogenesis of the synthesis. Và ở đây chúng tôi sử dụng cái giải pháp là kéo giãn cái xương hàm dưới lại. You see, the guy was at the end of growth, so there was nearly no growth left here, yeah, even down there. Ở trên phim chụp bàn tay chúng ta thấy là bệnh nhân đã hết. So this is again an example of how to modify the Forester dent screw. Và đây là một cái ốc nong nhanh của Forester, và chúng tôi đã sử dụng khí cụ như này để kéo giãn cái xương hàm dưới. When I treated this patient at that time, we didn't have mandibular screws, you know, for the destruction of osteogenesis, so we had to do ourselves with our technician. Chúng ta sẽ không thể làm được nếu như mà không có kỹ thuật viên rất là tốt. So you see, the surgeon made this vertical osteotomy cut at the level of the mandibular synthesis. Ở đây thì nhà phẫu thuật đã cắt cái đường giữa qua cái ụ cằm, cắt ngay qua ụ cằm. We will start opening the screw. Sau đó thì bắt đầu là mở rộng cái ống nong, expanding the và mở rộng cái mandible. Yeah. xương hàm dưới. But of course, you understand that you do not get as much as you get in the upper jaw because there are no sutures here. So it's a very small gain in terms of space, in terms of millimeters, what we get here. You see, very small. Ở đây chúng ta thấy rằng là cái xương hàm dưới nó không có cái khớp như là cái hàm trên, cho nên là cái mức độ mở rộng nó không thể rộng được như xương hàm trên. Nhưng mà đây chúng ta đã có được những cái quản. So you get much more các răng cửa when you extract 2 premolars, of course. Và tất nhiên là bạn cũng có thể có được cái khoảng đó bằng cách bạn nhổ răng hàm nhỏ. So we expanded as well the upper jaw. Đây là hàm trên.
this is nice to see the